Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình giới thiệu cái món bánh này còn ngon hơn cả bánh bông lan và bánh mì luôn, mà mình không có cần nhồi bột nè ha. Bánh bông lan thì cần đến trứng, mà đặc biệt bánh khoai lang này mình không có cần trứng luôn ha. Bánh xốp mềm nè, ngon và dễ lắm, dễ hơn so với mình làm bánh bò luôn á. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video nha. Ở đây là mình dùng 200g bột mì đa dụng ha, thì các bạn dùng loại nào cũng được. Nếu mà lường bằng chén một chén là 150g á. Và đây là một muỗng cà phê vung men khô, thì mình dùng cái loại men này nè. Men này thì là men ngọt, loại làm bánh mì. Chút xíu muối. Bên đây thì mình có 3 muỗng canh đường, phần đường này thì tùy ý thích. Và một chén nước cốt dừa tương đương 250g. Mình có một củ khoai lang này mình dùng khoai lang Nhật á, các bạn hấp cho nó chín hoặc là mình luộc cho nó chín nha. Củ này khi còn sống là 250g á. Bây giờ khoai còn nóng nè, mình sẽ tán ra cho nó mịn. Khoai này thì nó ngọt, nếu mà các bạn không có thích khoai này thì mình dùng loại nào cũng được ha. Khoai lang thì mình có cái màu vàng, mình dùng cái loại này. Còn nếu thích màu tím thì các bạn dùng khoai lang tím. Bây giờ mình tán cho nó thật mịn ra. Và với cái công thức này thì mình thấy làm không có cần nhồi bột nè, không có cần ủ lâu nữa. Men thì cũng nhanh vậy. Làm đơn giản mà có bánh ngon, bánh bông xốp mềm mà thơm mùi khoai lang ngon lắm á. Khoai lang mình đã tán cho nó mịn xong rồi nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho đường vô ha. Mình dùng khoảng 3 muỗng canh đường thôi, một chút muối, trộn đều lên. Ở trong khoai nó có cái vị ngọt sẵn rồi đó, nên là mình cho 3 muỗng canh dung đường nữa là được rồi. Nếu mà các bạn thích ngọt hay là lạc thì có thể tùy ý cái lượng đường. Mình trộn sơ cho phần đường nó ngấm vô trong khoai lang cái ha. Khoai này nếu mà các bạn kỹ hơn thì mình cũng có thể xay ra, mà mình thấy tán ra vậy là nó cũng được rồi. Cho nước cốt dừa vô nè. Thích béo quá thì mình dùng nước cốt dừa, còn nếu mà thích cho nó thơm thì các bạn dùng sữa tươi loại không đường nha. Trộn sơ qua cái rồi các bạn cho men vô. Muỗng vung vậy là khoảng chừng 4g men á. Trộn cho nó đều một cái. Và nước cốt dừa này là mình để cái nước cốt bình thường thôi không có cần nước cốt nóng gì hết. Rồi cái cho bột vô từ từ nè. Bột mì đa dụng này thì mình dùng cái loại 11 protein á. Các bạn có thể dùng cái từ 9 cho đến 11 là cái bánh nó xốp ngon, chứ đừng có dùng cái đạm nó cao quá. Đạm cao quá là nó sẽ thành bánh mì. Mình trộn cho nó đều nha. Rồi mình cho bột vô từ từ để cho nó nhanh tan á. Thì cái bánh này khi mà mình trộn lên thì nó sẽ hơi sệt sệt nha, chứ nó không có quá lỏng đâu. Lỏng quá một chút các bạn hấp lên nó mềm lắm. Nó sệt sệt thì mình hấp lên nó xốp. Trộn cho nó đều. Mình thấy làm nó dễ nè, nên là ai cũng có thể làm thành công cái món bánh này tại nhà thưởng thức. Không có khó mà cũng không có cần là nướng nữa. Mình trộn cho nó quyện thành một khối vậy nè, nó sẽ dẻo dẻo và nó kết dính ha. Ở đây là mình dùng cái khuôn 18 quét sơn lớp dầu để cái bánh của mình nó không có bị dính khuôn. Có khuôn nào thì các bạn dùng khuôn đó nha. Khuôn tròn này là khuôn 18 là cái bánh nó sẽ vung lên luôn á. Quét xung quanh cái thành khuôn luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ gót hết cái phần bột mình cho vô. Và bánh này nếu mà không thích hấp, các bạn nướng cũng ngon luôn ha. Mình nướng 180 độ C trong vòng 30 phút là bánh nó vẫn thơm ngon luôn. Mà muốn cho nó có cái màu đẹp hơn khi nướng các bạn quét lên trên cái mặt bánh một chút xíu cái lòng đỏ trứng gà đó. Thì khi mình nướng lên cái bánh nó ra cái màu đẹp lắm. Dàn đều nó ra ha. Một chút nó nở ra nữa là nó vừa đầy cái miệng khuôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đậy cái màng bọc kín lại, nhưng mà mình đừng có đậy cho nó sát quá nha, trừ hao chút nó nở ra nữa. Rồi cái ủ 1 tiếng đồng hồ. Sau 1 tiếng đồng hồ mình ủ bột, tại vì thời tiết cũng nóng lắm, tới 30 mấy độ C lận á. Nếu mà thời tiết mà nó mát hơn thì cái thời gian ủ có thể tăng lên. Các bạn kiểm tra thấy mà nó nở lên gấp đôi vậy nè. Lúc này vậy là được rồi nha.
bột nó có nhiều cái bong bóng nhỏ nhỏ rồi đó. Mình sẽ cho vào trong nồi hấp, và trước khi hấp á, mình nấu sẵn nồi nước sôi, thì khi hấp dễ tính thời gian. Và bánh này các bạn hấp nửa tiếng nha. Sau nửa tiếng là bánh nó chín nè, mình tắt bếp luôn ha. Bánh nở vung cao nè, cái màu vàng tự nhiên từ khoai lang á, nhìn cũng ngon nữa. Lấy bánh ra rồi cái chờ cho nó nguội chút xíu. Bánh khoai lang hấp, xốp mềm, dễ mà ngon. Đó, các bạn thấy nó xốp không? Bên trên nó láng bóng nè ha. Nó nở đầy cái miệng khuôn luôn á. Cái bánh này á, là mình thấy cái khuôn này nó dung nè. Còn nếu mà các bạn thích cái bánh nó hơi cái chiều cao nó ngắn lại một chút á, thì mình dùng cái khuôn 20 ha, là bánh nó sẽ vừa hơn. Nó nở phùng ra giống như cái bông vậy đó. Xung quanh á, thì nó không có bị chai cứng nè, nó xốp. Cầm lên á, cái khuôn bánh á, nó xốp mềm lắm các bạn. Mình sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn. Khi bánh nguội á, thì các bạn lấy ra nó dễ lắm. Nhìn một ổ bánh nó ngon ha. Chỉ với một củ khoai lang, 200g bột mà đã có một cái ổ bánh to đùng ngon vậy nè. Bên trên láng bóng, nhìn vô là sẽ cảm nhận được cái độ xốp của bánh ha. Mình thấy nó bông còn hơn là bánh bông lan nữa đó, mà không có cần dùng trứng. Có thể thích hợp cho người ăn chay luôn ha. Không cần dùng trứng nè, mà có đầy đủ tinh bột nữa. Chất xơ, tinh bột từ khoai lang kết hợp thêm bột mì. Một món bánh đầy đủ dinh dưỡng, chỉ cần làm chút xíu thời gian thôi à, không cần nhồi bột gì hết trơn á. Cầm lên nó mềm lắm luôn á, nó xốp á. Giống như là các bạn cầm bông lan vậy đó, nó nhẹ tên nè. Xốp và mềm ẩm chứ nó không có bị khô. Mình thấy á, làm có khoai lang á, thì làm thử cái món bánh này nha. Ngon mà dễ nè. Ai cũng làm được hết trơn, kết hợp thêm chút xíu men nữa là đã có bánh ngon à. Bánh vẫn còn hơi ấm ấm á, nên thấy cái bột của mình nó hơi mềm chút. Nếu các bạn chờ cho nó nguội, thiệt là nguội á, thì cái bánh nó sẽ hơi có cái độ dẻo hơn. Mà thích ăn á, xốp mềm á, thì mình ăn ấm ấm vậy nè. Còn nếu mà thích ăn cho nó có độ dai hơn thì các bạn chờ nó nguội. Và đặc biệt cái công thức này mình cho vào ngăn mát tủ lạnh, bánh ăn vẫn ngon luôn, không có bị cứng đâu. Ăn được 2 ngày nha, vì trong bánh có nước cốt dừa đó, cho nên là các bạn để lâu thì sợ nó bị hôi dừa. Đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh khoai lang đơn giản này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh nữa nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.